Bộ phim tình cảm mới của Ngô Thư Hân và Đinh Vũ Hề cuốn hút người xem ngay tập đầu tiên. Tôi chỉ muốn hỏi xem mọi người có xem Eternal Nasitaji gì vào năm ngoái không? Cô nàng Musiki kiêu ngạo và mưu mô cùng cô nàng Linh Miêu Miêu kỳ quặc thật đáng yêu. Sự nổi tiếng của bộ phim này cũng khiến cho lần hợp tác đầu tiên của bộ đôi Moonlight Vision ngay lập tức trở nên nổi tiếng trở lại. Nhưng biến tấu ánh trăng của chúng tôi cuối cùng đã thành hiện thực sau bao nhiêu khó khăn. Như câu nói, vàng sẽ luôn tỏa sáng. Bộ phim Moonlight Vision được chuyển thể từ tiểu thuyết cùng tên của nhà văn Thanh Vũ. Ở đây bạn có thể thấy tình yêu lãng mạn giữa nam và nữ chính. Và bạn cũng có thể thấy tham vọng nghề nghiệp của một số nhân vật chính có chỉ số X và S cao. Julie do Ngô Thư Hân thủ vai chuyên ngành tài chính, nhưng cô ấy lại yêu thích ngôn từ. Sau khi tốt nghiệp, cô một mình đến Hội Nguyên Nguyệt, nơi cô hằng mong ước được gia nhập. Bạn có nghĩ đây là một người mới vào nghề ngây thơ không? Mặc dù Julie của chúng ta là người mới nhưng cô ấy không phải là cô gái ngây thơ. Cô vẫn giữ được sức sống của cô gái trẻ chân chân trong cuộc sống của mình. Anh ấy không bao giờ né tránh những vấn đề khó khăn trong công việc và luôn tránh được mọi hình thức bắt nạt trong cùng thời gian. Thử thách đầu tiên sau khi gia nhập UNC là ký hợp đồng cho tác phẩm mới của nhà văn vĩ đại Sartre do Đinh Vũ Hy thủ vai. Nhưng Sartre là một nhà văn Sander có tính khí thất thường và khó nói chuyện. Sau khi Julie đến thăm ông 3 lần tại nhà tranh, ông đã quấy rầy, khơi gợi cảm xúc và lý luận với ông. Đúng lúc Chu Xuyên đang do dự, anh phát hiện ra Julie chính là đội quân nước được khí thuê mà anh đã trò chuyện trực tuyến suốt 3 năm. Họ đã có mối quan hệ trực tuyến trong 3 năm và anh ấy cùng Monkey, con được gọi là Julie, không có gì để nói trong suốt thời gian này. Chu Xuyên lập tức thay đổi ý định. Chu Lệ trở thành biên tập viên của nhà văn vĩ đại này. Vì là tác giả của chính mình nên Chu Lệ không thể chịu đựng được những hành xáo kiêu ngạo và câm lặng của Chu Xuyên nữa. Hai người họ cãi nhau qua tin nhắn mỗi ngày, nhưng họ cũng luôn đứng lên bảo vệ nhau vào những thời khắc quan trọng. Do một tai nạn, Julie chuyển đến nhà Chu Xuyên và bắt đầu sống chung. Thỉnh thoảng có những chuyện buồn cười và xấu hổ xảy ra. Điều buồn cười nhất là Sartre dường như không thể tự chăm sóc bản thân nếu không có Julie. Hashi tắc kế hoạch check-in bằng hình ảnh và văn bản Hashi tắc điều Julie không thể hiểu nổi là tại sao Chu Xuyên đen tối và độc ác lại có thể có một người bạn hiền lành và tốt bụng như Giang Vũ Thành. Giang Vũ Thành là nhà văn mà Julie ngưỡng mộ nhất và cũng là động lực để Julie gia nhập Hội Nguyên Nguyệt. Sự tương tác giữa ba người này cũng rất buồn cười. Chu Xuyên ghen tị, Julie tập trung vào công việc, còn Giang Vũ Thành muốn chọc giận Chu Xuyên. Trái tim của Sartre đập nhanh mà anh không hề nhận ra, họ đã có nụ hôn say xỉn đầu tiên, yêu nhau. Rồi chiến tranh lạnh và làm lành sau khi danh tính Mr. Phác của cô bị phát hiện. Cuộc sống thực ra là một động từ tình yêu giữa Chu Xuyên và Sở Ly chắc chắn là điểm nhấn của bộ phim này. Tình anh em giữa Giang Vũ Thành và Chu Xuyên lớn lên cùng nhau, chưa bao giờ rời xa nhau, càng làm tăng thêm sự ấm áp. Thái độ và giải pháp của Julie đối với tình trạng áp bức tại nơi làm việc thậm chí còn đáng để học hỏi hơn. Có lẽ vì cả quá trình lẫn kết thúc đều quá hoàn hảo nên bộ phim không được ưa chuộng vào thời điểm đó. May mắn thay, người ta có thể nhìn thấy Ngọc Trai trở lại sau khi bị phủ đầy bụi. Tôi thực sự phải khen ngợi kỹ năng diễn xuất của một số diễn viên chính ở đây. Đinh Vũ Hy, người vào vai Chu Xuyên, xứng đáng với sự đào tạo chuyên nghiệp của mình. Anh vào vai một nhân vật có biệt danh là Quân tử Xuyên như ngọc nhưng thực chất lại là một người rất sắc sảo và nham hiểm. Nếu bạn không hiểu được thì nhân vật này chắc chắn sẽ được miêu tả là rất khó chịu. Tuy nhiên, những cử động và biểu cảm nhỏ của Đinh Vũ Hy khiến nhân vật này trở nên rất nổi bật và đáng yêu. Diễn xuất của Ngô Thư Hân cũng rất được yêu thích, nhưng cư dân mạng luôn nghi ngờ về cách diễn đạt điệu đà của cô. Nhưng thực tế không phải như vậy. Cô ấy phân biệt rất tốt các cảnh khác nhau và tâm trạng khác nhau của các nhân vật. Nhân vật Julie do cô thủ vai là một người nghiêm túc, dễ thương và rất chân thành với mọi người và mọi vật. Nhân vật Giang Vũ Thành do anh thủ vai dịu dàng như ngọc nhưng lại có cảm giác kiềm chế và tiết chế, tạo nên cảm giác tương phản tinh tế. Gần đây, một tin tức gây sốc khác đã xuất hiện trong giới giải trí. Vu Thục Hân đã bị lại vì bị hạ cấp. Khi tin tức này được đưa ra, nó ngay lập tức gây ra những cuộc thảo luận sôi nổi giữa người hâm mộ và công chúng, và đủ loại suy đoán và phân tích tràn ngập trên Internet. Nhưng thực tế có phải như vậy không? Chúng ta hãy cùng khám phá sự thật đằng sau điều này. Có tin đồn rằng Ngô Thư Hân sẽ hợp tác với CEO ít tên tuổi trong Favor Sunsi. Điều này khiến nhiều người đặt câu hỏi liệu cô có thực sự mất đi vị thế của mình hay không. Suy cho cùng, những người cộng tác trước đây của Ngô Thư Hân đều là những người nổi tiếng như Trần Tĩnh Kha, Đinh Vũ Hy, Hà Vũ, hoặc là những người sắp trở thành ngôi sao lớn nhờ sự hỗ trợ của vốn liếng. Tuy nhiên, sự thật là tin tức này hoàn toàn là hư cấu. Ngô Thư Hân hoàn toàn không biết CEO. Cái gọi là biển mặt trời trắng vĩnh cửu cũng chỉ là một dự án được ai biên tập và ghép nối ngẫu nhiên. Với nguồn lực và địa vị hiện tại của Tử Vũ, anh vẫn chưa đủ khả năng để có cơ hội hợp tác với Vu Thục Hân. Bản thân anh cũng đang trong tình thế tiến thoái lưỡng nan khi bị cấm vào mọi hợp đồng quảng cáo mà anh đã đồng ý đều bị tạm dừng. Vu Thục Hân trở thành ngôi sao hàng đầu trong số 95 bông hoa nhờ bộ phim truyền hình ăn khách Thương Lan Quyết và Vĩnh Dạ Tinh Hà. Kỹ năng diễn xuất và sự nổi tiếng của cô là điều hiển nhiên với tất cả mọi người. Mặc dù một số người chỉ trích cô vì luôn đóng vai cô gái ngọt ngào và gọi cô là chuyên gia thú cưng ngọt ngào, nhưng điều này không có nghĩa là cô đã mất đi địa vị của mình. Khi chọn kịch bản, cô chú ý nhiều hơn đến chất lượng kịch bản, nhân vật và đội ngũ. Ví dụ, ban đầu cô ấy ký hợp đồng đóng phim Đùn Chắc VE đến kíp làm phim giỏi và kịch bản hay. Không ngờ, nhóm đã bị thay thế và kịch bản sau đó cũng được thay đổi.
Đây không phải là điều cô có thể kiểm soát được. Ngành công nghiệp giải trí có tính cạnh tranh cao, với nhiều tài năng mới xuất hiện và thị hiếu thẩm mỹ của khán giả liên tục thay đổi. Việc các ngôi sao có lúc thăng lúc trầm trong quá trình phát triển là điều bình thường. Woo Thư Hân đã nỗ lực hết mình để cải thiện kỹ năng diễn xuất, tích cực làm việc và không ngừng cố gắng thoát khỏi vùng an toàn của mình. Những lời đồn đại về việc mất địa vị và bị đào thải thực chất chỉ là những lời đồn đại vô căn cứ. Người hâm mộ và khán giả vẫn nên nhìn nhận vấn đề một cách lý trí và không nên để tin tức sai lệch dẫn dắt. Ba người lại trở thành cộng sự của nhau, khiến vô số người hâm mộ lăn lộn trên mặt đất vì phấn khích. Đinh Vũ Hề và Woo Thư Hân phiên giả tình thật sau Vĩnh Dạ Tinh Hà. Hàng loạt khoảnh khắc sau khi Vĩnh Dạ Tinh Hà kết thúc cho thấy Woo Thư Hân và Đinh Vũ Hề đang hẹn hò. Sau kết thúc đầy tiếc nuối của Vĩnh Dạ Tinh Hà, fan còn đang gào thét ngoại truyện bằng cách cày lại bộ phim được chiếu cách đây 3 năm của Đinh Vũ Hề và Woo Thư Hân là Khúc Bên Tàu Ánh Trăng. Hơn nữa còn đòi hỏi đoàn làm phim tung thêm phúc lợi, không để các fan phải chờ đợi quá lâu. Đoàn làm phim cũng tung ra bộ ảnh mới của cặp đôi Diệu Diệu đến từ ký Woo Thư Hân đến Đinh Vũ Hề. Bộ ảnh nhanh chóng khiến dân tình mê mệt với chemistry Di đình từ video đến cả ảnh tĩnh của cặp đôi. Bằng chứng là những cử chỉ, ánh mắt của Đinh Vũ Hề dành cho Woo Thư Hân khiến nhiều người dù chỉ xem qua hình ảnh cũng phải cảm thán, thét gào vì quá tình. Không chỉ thế, nhiều blogger còn tiết lộ thông tin show Hàng Tính Lấp Lánh còn thuê một công ty chuyên tổ chức sự kiện tiệc cưới để làm tiệc tối cho bộ tứ Vĩnh Dạ Tinh Hà. Địa điểm quay hệt như một hôn lễ thực sự và còn có cả phân cảnh Đinh Vũ Hề và Woo Thư Hân cực kỳ tình tứ đi vào lễ đường. Chính điều này càng khiến fan hâm mộ suy đoán có lẽ show Hàng Tính Lấp Lánh chính là phần phiên ngoại đặc biệt cho Vĩnh Dạ Tinh Hà.